nướng gà quay, thịt nướng giòn rụm tại nhà. Đây là bí kíp lò nướng điện Gali cảm ứng siêu nhạy, đa chức năng, nướng vỉ, xiên quay, đối lưu cho món ăn chín đều, vàng giòn, ít dầu mỡ. Công suất 1500W, dung tích 30 lít, thoải mái nướng cho cả gia đình 5 đến 6 người. Thân lò 2 lớp an toàn, phụ kiện đầy đủ, tiện lợi khi sử dụng. Lò nướng Gali GL1130A nướng ngon, sống chất.